Trong tập trước của Grisaya no Kajitsu, chúng ta đã tâm sự về câu chuyện của Makina. Cô bé đã từng phải nằm viện suốt mấy năm và bị hội chứng bất lực ngôn ngữ sau lần cô bị bắt cóc, và bố cô đã không qua khỏi sau vụ đó. Chính người mẹ của cô là nhẫn tâm thực hiện những kế hoạch ác độc nhằm loại bỏ Makina và tranh giành quyền thừa kế. Cuối cùng, Yuji đã xử lý người mẹ ác độc ấy và trả lại cho Makina những khoảnh khắc yên bình và đáng sống. Hãy cùng mình đến với các tập tiếp theo trong video này, nơi chúng ta cùng đào sâu vào những góc tối nhất trong quá khứ đầy đau thương của Amane nha. Tập 10 mở đầu với khung cảnh của Yuji và Julia. Có vẻ cô ấy đã nhờ cậu chút việc gì đó. Phiền cậu ra ngoài đến tận giờ này thật ngại quá. Chắc có cô gái đang đợi cậu trong phòng mà, phải không? Tôi đã báo là mình sẽ về trễ rồi. Có lẽ cô ta không còn đợi nữa đâu. Chào nhé GB. À khoan đã Yuji. Gì thế? Ngủ ngon nhé Yuji. Cái quái gì thế nhỉ? Sachi à? À tôi chẳng thấy gì đâu. Khoan đã, nhất định là có hiểu lầm lớn rồi. Hãy nghe tôi nói đã. Vâng tôi biết rồi. Chỉ là hai người lớn đi chơi bời với nhau thôi mà. Đừng lo, tôi sẽ không kể cho ai nghe đâu. Nhìn thế này chứ tôi kín miệng lắm. Để chắc ăn, cậu đè tôi xuống rồi khóa môi tôi lại nhé. Ôi này, thôi được rồi bỏ đi. Vâng, tôi xin phép đi trước. Thiệt tình. Mừng cậu về. Vẫn còn đợi tôi à? Vậy đó. Cũng có nhiều chuyện cần làm mà. Tôi đang ủi đồ cho cậu. Với cả có một cái nút áo bị bong ra, tôi đính lại rồi. Vậy à? Cảm ơn cô. Cậu muốn ăn ngay không? Hay là vào nhà tắm trước? Hay là muốn tô? Tôi đi tắm đã. Nè Amane, sao cô lại để ý đến tôi thế? Thì tôi đã bảo rồi, tình yêu từ cái nhìn đầu tiên. Nói thế không đủ thuyết phục đâu. Như thế thì dễ dàng quá. Chỉ là Yuji không biết thôi. Phụ nữ như tôi cũng đâu có gì lạ. Đây, đã để cậu phải chờ lâu rồi. Tôi ăn đây. Có tin nhắn này. Xem nào. Của Sachi gửi. Này Yuji, cái này là sao à? Cái này... À phải rồi, cô cũng từng thấy người này rồi mà. Người này là GB, là sếp của tôi. Sếp Cô ta chỉ trêu tôi tí thôi. Thế à? Không còn câu hỏi nào chứ? Là cậu không muốn tôi cản trở đúng không? Hay là cậu không muốn tôi hoài nghi? Không phải thế. Yuji à? Không lẽ cậu muốn khiến tôi nổi cơn ghen? Thành ra, chuyện không phải thế. Vậy chắc tôi nổi ghen luôn nhá. Thôi tha cho tôi đi. Hôn tôi thì tôi sẽ tha cho. Cái con đàn bà này nghiêm túc đến mức độ nào vậy? Hay phải xem là dễ dãi với đàn ông đến mức độ nào? Được rồi, nhắm mắt lại đi Amane. Ấy già, bạo quá. Cái con nhỏ này. Đó là nụ hôn đầu tiên của tôi đấy. Trùng hợp ghê. Cũng là lần đầu của tôi đấy. Nói dối. Qua nụ hôn vừa rồi, có thể thấy Yuji có khá nhiều kinh nghiệm. Thế hả? Lần sau tôi sẽ cẩn thận hơn. Nói vậy là sẽ có lần sau ư? Thì tôi chỉ nói cho vui thôi mà. Ý chứ. Tôi vừa bị hôn chỉ để cho vui thôi ư? Đừng có nói như thể tôi là người xấu vậy. Tôi không phải loại người làm điều mà mình sẽ không thể theo tới cùng. Ý cậu là sao? Cô đã lựa chọn tôi để yêu, và tôi có thể chấp nhận điều đó. Nhưng tôi không thể hứa rằng mình có thể lo cho cô cả đời. Nói cách khác, cậu chấp nhận để tôi làm bạn gái, nhưng cậu lại không chắc là mình có thể làm bạn trai tôi ư? Đúng là vậy. À thì cuối cùng thì tôi cũng được làm bạn gái của Yuji à? Nhưng tôi có vài điều kiện. Nếu lỡ không may tôi có biến mất hay có chết đi, và khi đó cô phải cố gắng quên tôi trong vòng 1 năm. Nếu chấp nhận những điều kiện đó, tôi sẽ được làm bạn gái của Yuji ư? Đúng vậy đấy. Vậy thì tôi sẵn sàng chấp nhận những điều kiện đó. Đổi lại, Yuji có yêu tôi không? Bây giờ, cậu chỉ cần trả lời câu đó thôi. Tình cảm của cô khiến tôi lay động. Tuy rằng bản thân tôi cũng chưa hiểu lắm về tình cảm mình dành cho cô, nhưng tôi thật sự thích cô. Nghe cậu nói vậy, tôi thấy vui lắm. Vậy thì bây giờ tôi đã là bạn gái của Yuji nhỉ? Phải rồi, sao thế? Xin lỗi, tự dưng tôi không thể đứng vững nữa. Chân tôi cứ rung lên bần bật. Tôi thật sự rất hạnh phúc, nhưng sao vẫn khó tin đó là sự thật quá. Phải rồi, tôi là bạn gái của Yuji mà. Thấy kinh quá. Thôi đứng lên đi. Sau khi tôi đứng lên rồi cậu sẽ làm gì? Giờ mà cậu lấn tới thì tôi cũng không phản kháng nổi đâu. Cô nói cái gì vậy? Thì tôi bảo là giờ cậu muốn ngủ với tôi thì tôi cũng ok luôn ấy. Ui da. Cô đang run rẩy kìa. Đừng có sa đà thế ngốc ạ. Amane, quả thật là trước giờ tôi chưa từng hẹn hò với cô gái nào đấy.
Đó cũng chính là lý do tôi muốn biết tại sao cô lại muốn hẹn hò với tôi như vậy. Thì tôi bảo rồi mà, tình yêu từ cái nhìn đầu tiên. Tưởng chừng như mọi tình cảm của Amane dành cho Yuji chỉ là cảm nắng. Nhưng không, mọi sự việc đều có lý do của riêng nó. Amane vốn từng có một quá khứ vô cùng đau thương và khó để bày tỏ với bất kỳ ai. Và phải chăng Yuji là người có liên quan tới quá khứ của cô ấy? Ấy ra, tại sao vậy nè? Nói đi, tại sao cô lại phải làm như vậy? Học viện tư thục Takizono, lớp 1A, thành viên câu lạc bộ bóng rổ Kazami Kazuki. Dĩ nhiên là cậu biết cô ấy nhỉ? Biết hả? Biết cái gì chứ? Chị tôi đấy. Sao lại? Ngày 14 tháng 8, 6 năm về trước, trên đường trở về từ trại tập huấn, chiếc xe bus chở 14 thành viên của câu lạc bộ, bao gồm cô ấy, đã mất tích. Người ta gọi đó là vụ tai nạn microbus của học viện Takizono. Tôi là người duy nhất sống sót. Tôi chính là bạn cùng lớp với chị của Yuji đó. Sao chuyện quan trọng như thế mà cô lại? Xin lỗi cậu, tôi không tài nào mở lời được. Từ khi Yuji mới chuyển đến đây, tôi đã nhận ra rồi. Nhưng mãi tôi vẫn không mở lời được. Chờ tôi một tí nha Yuji. Tôi muốn cho cậu xem thứ này. Amane đưa cho Yuji một cuốn nhật ký. Trong đó là toàn bộ những gì đã được Amane thuật lại trong suốt quá trình trong vụ tai nạn xe buýt mà chính cô ấy và chị của Yuji đã cùng trải qua. Đó là cuốn nhật ký về ngày hôm ấy. Mọi thứ đều được viết trong đó. Tôi đọc được chứ? Ngày 14 tháng 8, 6 năm về trước, chúng tôi vừa kết thúc đợt chạy hè và đang trên đường quay về trường. Thầy ơi, đi đường này có đúng không vậy? Đúng mà. Khi ấy, xe buýt đang trên đường đèo, chiếc lốp bỗng bị hỏng khiến xe mất lái rồi lao xuống vực. Gì thế này? Thắt đai an toàn vào. Chết tiệt. Khi Amane tỉnh lại, mọi thứ đã ở trong hoàn cảnh hỗn độn. Chiếc xe đã bị lật. Amane là một trong số ít người may mắn không bị thương. Ôi da. Tỉnh rồi à? Nếu tỉnh rồi thì cảm phiền cô cho tôi ra. Xin lỗi cô. Đau đấy, đừng có manh động vậy. Xin lỗi cô. Cho tôi biết tên cô đi, để tí nữa vừa đánh vừa chửi cho tiện. Xin lỗi cô. Đùa thôi, tôi là Kazami Kazuki. Còn cô? Sua Amane. Sua nhỉ? Tôi biết tên cô, cũng biết mặt cô. Nhưng đây lại là lần đầu tiên chúng ta nói chuyện nhỉ? Vâng, hân hạnh được biết cô. Bỏ kính ngữ đi, tôi cũng học năm nhất giống cô mà. Với cả, nếu được thì cảm phiền cô cho tôi ra nhanh tí. Xin lỗi. 4 lần rồi đấy. Nghe nè, càng nói xin lỗi nhiều chừng nào, lời xin lỗi càng mất trọng lượng. Xin lỗi lần nữa là tôi nổi đoá lên đấy. Được rồi, dịch sang trái đi. Cửa ra bên đó mà. Xin lỗi. Xem ra chúng ta thoát rồi. Đây, thứ này của cô phải không? Cảm ơn cô. Thế, cứu ai trước đây nhỉ? Một là thầy giáo, 2 là bạn thân, 3 là những người bị thương. Nếu là cô thì cô sẽ cứu ai trước? Thế Kazami sẽ cứu ai trước? Dùng câu hỏi để trả lời câu hỏi như vậy người ta gọi là ngốc đấy. Nên đừng có hỏi ngược. Mà thôi kệ, trước tiên hãy cứu hội trưởng nhé. Tại sao vậy? Vì tôi ghét con nhỏ đó. Thế? Trả lời cho câu hỏi ban nãy, tôi sẽ bắt đầu từ số 4 người tôi ghét nhất. Tận 4 à? Như thế không phải hơi thiếu công bằng sao? Biết phải trả lời thế nào khi mà không lựa chọn nào là đúng. Đó là ý nghĩa của bài kiểm tra tâm lý đấy. Vậy tại sao cô lại cứu người mình ghét nhất trước? Bởi vì hiện còn tới 12 người. Nếu để tới cuối mới cứu người tôi ghét nhất, chẳng phải tôi sẽ tự nhủ với bản thân là chuyện đó thật phiền phức sao? Sau khi đã cứu được tất cả mọi người kẹt trong xe buýt, Amane và mọi người cùng khắc phục hậu quả. Trước tiên họ cần sơ cứu cho những người bị thương. Tôi thấy chúng ta nên sơ cứu cho những người bị thương trước. Mọi người nghĩ sao? Trong tình cảnh này thì chúng ta làm được gì chứ? Chỉ ngồi yên đợi thì chưa chắc gì đã có người đến cứu. Nếu cô cảm thấy vai trò lãnh đạo là quá sức thì hãy để tôi đảm nhiệm. Đừng có tùy tiện quyết định thế. Nếu mọi chuyện tồi tệ đi vì quyết định sai lầm của cô, ai sẽ là người nhận trách nhiệm đây? Vậy tôi để tùy cô xử lý vụ này nhé. Chẳng cần cô phải lo đâu. Ritsu, sơ cứu những người bị thương trước. Tiến hành đi. Chuyện đó không được đâu. Trong nhà em có bác sĩ, nhưng em thì không phải. Đừng có cãi nữa, làm đi. Hội trưởng Sakashita, cho phép tôi đi khảo sát tình hình xung quanh nhé. Đừng có tùy tiện đi một mình. Tôi đi cùng tôi chứ.
Này Kazami, chỉ cần không đi một mình là được chứ gì. Đi thôi Sua. Của tôi vẫn không bắt được sóng. Còn cô thì sao? Tôi cũng vậy. Hãy tắt điện thoại đi để tránh lãng phí pin. Nhìn xem này, kim la bàn không chỉ được hướng. E là vùng này bị lệch từ trường rồi. Chắc là gần đây có thiên thạch rơi. Giờ thì chúng ta bị bao vây bởi những vách đá mà cây cỏ không mọc lên được, khiến cho việc trèo lên là bất khả thi. Bên dưới này thì toàn rừng rậm khó sống đối với con người. Chúng ta bị biệt lập hoàn toàn rồi. Không phải thú vị lắm sao? Cô nói thú vị là sao? Nếu cô thấy câu đó khó nghe thì cho tôi xin lỗi. Nhưng tôi nghĩ là nếu tôi tỏ ra thư thái một chút thì đầu óc cô cũng sẽ bớt căng thẳng đi phần nào. Có lẽ thầy bị choáng sau chấn động. Cứ để thầy nghỉ một lúc rồi sẽ tỉnh lại thôi. Hiroka thì bị gãy chân trái và vỡ đầu gối phải. Sakurai thì bị rách vùng bụng. Có vẻ như một mảnh vỡ thủy tinh đã găm vào bụng chị ấy. Kaneda thì bị chấn thương vùng đầu. Chưa sơ cứu được nữa à? Chỉ cần cố định và băng kín vết thương lại thôi. Sơ cứu đơn giản mà. Đừng có nói những điều không thể. Ở đây đâu có dụng cụ gì. Nói đơn giản thì làm thử xem. Vậy nhờ cô đun ít nước nhé. Cô có kinh nghiệm y khoa không vậy? Không, đây chỉ là những kiến thức tôi đọc từ trong sách ra mà thôi. Có được không vậy? Tôi thì nghĩ câu mà họ muốn nói nhất hiện giờ là lẽ ra mình đã có thể làm điều gì đó. Kazuki giờ đây là một trong số ít những người duy nhất ở đây có thể sơ cứu cho mọi người. Và đối với cô ấy, trong tình cảnh hiểm nghèo này, có thể làm được điều gì đó vẫn tốt hơn là chỉ có thể đứng nhìn. Vì vậy, chúng ta sẽ chữa cho từng người một nhé. Bắt đầu với chấn thương vùng đầu của Kaneda. Vì cô ghét Kaneda nhất à? Bởi vì đó là vết thương ít nghiêm trọng nhất. Nếu những người bị thương nặng hơn mà chết trong lúc tôi chữa trị cho những người khác thì tôi sẽ không phải phí thời gian chữa cho họ, phải không? Sao cô lại im thin thít thế? Tôi chỉ đùa thôi mà. Cô không cười làm tôi cảm thấy ngượng đấy. Cô có bạn bè nào khác không? À phải, tính tới bây giờ thì chỉ có mình cô thôi. Cảm ơn cô nha. Nhân tiện cho hỏi, tên cô là gì nhỉ? Saya. Kaneda Saya. Tên nghe hay đó. Sau này nếu có nuôi chó thì tôi sẽ đặt cho nó cái tên này. Chó ư? À xin lỗi nha. Cô này đùa hơi quá trớn. Kìa, sao cô phải xin lỗi nhỉ? Bởi vì tôi là bạn cô. Ôi hạnh phúc ghê. Lần đầu tôi có bạn thân đấy. Dù là tôi muốn nhảy vào ôm hôn cô ngay, nhưng giờ tôi phải lo sơ cứu. Đành để sau nhé. Xin cứ từ từ thôi. Sau đó, Kazuki và Amane cuối cùng cũng đã sơ cứu xong cho các thành viên. Cảm ơn nhé. Vừa rồi là ca cuối đó. Thương tích nặng nhất. Người bị thương nặng nhất đúng là Hiroka. Dù là chúng ta đã nẹp cố định xương rồi, nhưng cô ấy vẫn cần được đưa đến bệnh viện. Giờ thì cứ báo với hội trưởng rằng chúng ta đã làm những gì có thể. Kazami, cô sao vậy? Chắc nó nứt rồi. Không lẽ tay trái cô? Tại tôi đè lên nó ở trên xe buýt. Là lỗi của tôi. Ngay trước khi vụ tai nạn xảy ra, tôi đã buộc dây an toàn vào tay mình để chuẩn bị cho cú chấn động. Đừng có làm cái mặt bí xị. Hay cô là loại không thể yên lòng nếu không phải chịu phạt? Nếu vậy thì cứ cho rằng cô nợ tôi cánh tay trái này đi. Nợ ư? Tôi sẽ đòi món nợ này bất cứ lúc nào. Khi đó thì cô phải phục tùng tôi. Như thế thì tôi sẽ tha thứ cho cô. Giờ dù cô có bảo gì thì tôi cũng nghe mà. Muốn xin lời từ món nợ thì không nên đòi nó ngay. Thầy ơi, thầy Ochi, rốt cuộc là vì sao mà tai nạn lại xảy ra vậy ạ? Làm sao thầy biết được? Thầy chỉ vừa mới tỉnh dậy thôi mà. Cho phép tôi phát biểu được không? Xin hãy nhìn cái bánh xe kia. Dường như là có một vật thể kim loại đã rơi từ trên xe tải xuống, và microbus của chúng ta đã cán phải nó. Nếu là trên đường thẳng, chúng ta đã có thể dừng xe một cách an toàn. Nhưng thật không may là bánh xe chúng ta lại bị hỏng ngay trên khúc cua. Cũng may là chúng ta vẫn còn giữ được mạng. Có lẽ chúng ta nên trân trọng cái phước lành này. Chuyện đã thành ra thế này rồi, có lẽ chúng ta nên ngồi đợi người đến giúp, hơn là đi vòng vòng và hao phí sức lực. Vâng, mình cũng nghĩ đó là giải pháp tốt nhất. Ồ, chuyện đó thì còn phải xem đấy. Với lượng thức ăn ít ỏi, chưa nói đến nước uống hiện giờ, tôi không nghĩ là chúng ta có nhiều thời giờ để mà ngồi yên đâu. Theo ý kiến chủ quan của tôi, chúng ta nên hành động trong lúc mà mình còn sức lực. Đúng là ý kiến chủ quan. Sống trên núi thế này không dễ dàng gì đối với tay mơ như chúng ta đâu. Nếu cô không tán thành với quyết định của tôi thì xin mời cô quốc bộ vào rừng một mình đi.
Tôi xin lỗi vì đã nói lời không phải. Cô chịu hiểu thì tốt rồi. Nè, sao cô lại tranh cãi với hội trưởng vậy? Tôi tranh cãi là có nguyên do, cốt là để tránh việc cô ta có quyết định sai lầm. Nếu tôi không tranh cãi, thì nội trong 3 ngày nữa, có lẽ cô ta sẽ bảo cả nhóm rời khỏi đây. Nhưng giờ nếu cô ta làm vậy, thì cũng có nghĩa là thừa nhận rằng tôi đã đúng. Nếu là cô ta hiện tại, thì sẽ không thể thừa nhận điều đó được. Cô tính xa đến vậy sao? Khi ở cạnh cô, tự dưng tôi thấy mình hèn mọn quá. Chú ý, bây giờ tôi sẽ phân phát lều trại và thực phẩm. 2 người một lều. Hãy nhanh chóng bắt cặp đi. Tạm thời chúng ta sẽ chia đều khẩu phần cho 3 ngày. Xin hãy nhớ những gì chúng ta đã học ở trại và đề cao cảnh giác. Xin lỗi nhá. Biết làm sao khác được. Từ giờ mong cô chiếu cố. Nè Kazami, Gọi Kazuki là được rồi. Kazuki đang suy tư gì vậy? Không có gì, chỉ là tôi đang đọc sách thôi. Tôi có một biệt tài, đó là nhớ những gì mình đã từng nhìn qua một lần. Nhờ vậy mà tôi có thể đọc lại bất cứ lúc nào mình thích. Chắc phải đi ngủ sớm thôi. Từ giờ, liệu bọn tôi sẽ ra sao? Và như thế, đêm đầu tiên đã kết thúc. Nhưng đồng thời, chuỗi ngày sống trong địa ngục cũng đã bắt đầu. Một ngày đã kết thúc kể từ khoảnh khắc sinh tử của Amane và các thành viên. Sáng hôm sau, Kazuki đã dậy sớm và đi đâu đó. Sakuma, chị định làm gì vậy ạ? Chị nghĩ là gửi tin nhắn trong lúc tung nó lên không trung, thì biết đâu ta lại bắt được sóng. Nhưng tới giờ vẫn chưa thành công. Thế ạ? Nếu muốn vào rừng thì nên đánh dấu trên đường đi, không thì dễ lạc lắm. Em biết rồi ạ. Kazuki, cô đi đâu rồi? Cảm phiền cô đừng có gọi tên tôi to như thế. Kazuki, cô đi đâu nãy giờ vậy? Trong lúc đang đi vệ sinh, tôi cũng nhặt được một mớ cỏ ăn được đó. Xem nè, tạm thời cứ dùng chúng làm bữa sáng. Nhưng chúng ta vẫn còn ít lương thực mà. Tôi muốn tiết kiệm lương khô đến nhiều nhất có thể. Dù sao cũng chẳng có gì đảm bảo là chúng ta sẽ thoát khỏi đây sau 3 ngày nữa. Vậy ư? Kể cũng phải. Đúng là tình hình có vẻ bi quan, nhưng cũng không có nghĩa là chúng ta không có cơ hội được cứu. Vậy có cách nào để chúng ta được cứu không? Cách thì có, nhưng hiện giờ vẫn chưa được. Tạm thời chúng ta chỉ có thể kiên nhẫn chờ đợi mà thôi. À này, Kazuki, Ngô, đừng có tự ý đi một mình thế nữa. Tôi lo lắm đấy, biết không à? Cô lo cho tôi á? Đúng là vậy đấy, mà chắc là tôi lo hơi thái quá rồi. À không, tôi đâu có ý đó. Có lẽ là tôi cảm thấy hơi bất ngờ khi có người lo cho mình. Nhưng cô nói cũng đúng. Cho tôi xin lỗi. Đừng lo, tôi không có bỏ cô lại đâu. Cô hứa chứ? Ừ, tôi hứa. Hoàn toàn không được luôn. Cứ nghĩ đây là một ý tưởng hay chứ. Muốn thử thêm lần nữa không? Nè Amane, cô tìm được bạn mình chưa? À rồi, cô ấy đã trở về trại. Vậy à? Kazami đó là loại người hay hờn dỗi đấy, cho nên hãy cẩn thận vào. Không lý nào là vậy chứ. Đó là Kazuki mà. Vẫn không chịu hiểu hả? Thua Amane. Thôi thì lỡ mà có cãi vã với cô ta thì cứ nói thế này xem sao nhé. Kazuki ở trong đó à? Amane, cảm phiền cô thay khăn cho Hiroka hộ tôi được không? Được chứ. Cảm ơn nha, Kazami. Không phải cảm ơn tôi. Người đã chăm sóc cô là Su Amane đấy. Cảm ơn nha Sua. Phải, cứ tỉnh táo thế nhé. Nhớ giữ nhịp thở đều đặn. Xin lỗi. Sakurai, tôi biết là chỗ vết thương hơi bị ngứa, nhưng mong cô đừng có động tay vào nó. Vâng, tôi xin lỗi. Nếu cô không chịu được thì cứ gọi tôi. Khi đó tôi sẽ khử trùng lại chỗ vết thương. Mấy chị ấy đều bảo điện thoại không bắt sóng được. Có thể là chỗ này nằm ngoài vùng phủ sóng rồi. Dù sao đây cũng chỉ mới là ngày thứ 2 thôi. Cứ làm những gì chúng ta có thể làm. Thay vì chia cặp như thế này, liệu tụ cả nhóm lại có tốt hơn không? Trong một tập thể đông người bao giờ cũng sẽ có những kẻ lười biếng. Cho nên chia cặp xử lý vấn đề thì hiệu quả cao hơn. Bản thân tôi cũng không rõ lắm, nhưng nếu Kazuki đã nói vậy thì chắc là đúng rồi. Nếu cô cảm thấy có chuyện gì muốn nói thì cứ nói thẳng ra đi. Xin lỗi. Tôi chỉ nghĩ rằng nếu Kazuki đã nói vậy thì chắc là không sai đâu. Ý tôi chỉ có vậy mà thôi. Nếu cô cảm thấy không hài lòng khi phải bắt cặp với tôi cũng sẽ không phiền nếu cô đổi cặp với người khác đâu. Hả? Hả cái gì đây? Lúc đầu sao cô lại đồng ý bắt cặp với tôi? Chuyện đó thì là bởi vì tôi cảm thấy mến Kazuki nhất. Sao? Thì tôi bảo tôi bắt cặp với Kazuki vì tôi mến Kazuki nhất.
À, vậy sao? Còn Kazuki thì sao? Có mến tôi không? Tôi phải rửa băng tay đã. Kazuki, không thể nào. Kazami Kazuki mà cũng có lúc ngượng ư? Nè Kazuki, cô mến tôi phải không? Không chỉ mến, mà còn rất mến nhỉ? Im đi, giờ tôi đang bận. Xin lỗi. Cái cô này, Kazuki, Duyệt, Cứu chúng tôi với. Này, ở đây nè. Làm ơn đi. không được rồi. Họ không nhìn thấy chúng ta. Amane đã nhanh trí bấm còi xe buýt để gây sự chú ý. Một tiếng động lớn vang lên, nhưng đáng tiếc là mọi chuyện không êm đẹp như mong đợi. làm ơn hãy để ý. Sao rồi? Họ có để ý bên mình chưa? Làm sao tôi biết được? Nhưng họ đã đổi hướng. Có thể họ đã nhận thấy tín hiệu rồi chăng? Đã vậy sao lại còn rời đi? Có thể là họ đã bắt được liên lạc với ai đó qua radio. Hoặc giả sử là họ sắp hết nhiên liệu nên phải quay về cũng không chừng. Chắc là họ sẽ quay lại thôi mà. Cuối cùng thì chiếc trực thăng ấy đã không quay trở lại. Ngày thứ 3 trong vụ tai nạn, thi thể của Shikanai và 2 người bạn cùng lớp dần thối rữa trong cái nóng khắc nghiệt. Thầy Ochi đã mang thi thể 3 người bọn họ vào rừng. Đến lúc người ta đến cứu, liệu thi thể 3 người họ sẽ ra sao? Và còn cả chúng tôi nữa. Kazuki, cô có em trai à? Có. Chắc là cậu ta cũng thông minh như cô nhỉ? Tôi không nghĩ là nó đến nỗi ngốc. Nhưng vì là em trai tôi nên nó luôn bị so sánh với tôi. Chẳng ai thèm ghi nhận chút nỗ lực nào của nó cả. Có nhiều người đã bày tỏ sự thất vọng với nó. Trong số đó có cả cha mẹ tôi. Nhưng tôi thì rất yêu quý nó. Cha mẹ à? Nếu mọi chuyện tốt đẹp, lẽ ra giờ này chúng ta đã về nhà, được ăn uống no nê, được ngủ yên lành trong chăn ấm. Tại sao mọi chuyện lại ra nông nỗi này? Amane, hãy nhìn xung quanh đi. Giờ không có ai khác ngoài cô và tôi đâu. Tôi muốn về nhà. Kazuki à? Xin lỗi Kazuki. Xin lỗi. Hãy thứ lỗi cho tôi. Được rồi, không sao đâu. Một ngày nào đó tôi sẽ đưa cô trở về nhà. Tôi xin hứa. Ngày thứ 4 trong vụ tai nạn, chúng tôi bắt đầu thắt chặt khẩu phần ăn. Ngày thứ 5 trong vụ tai nạn, mưa rơi cả ngày. Ngày thứ 6 trong vụ tai nạn, 8, 9, 10. Tính sao bây giờ? hội trưởng có rảnh không ạ? Có chuyện gì xảy ra thế? Chúng ta không còn đủ cà rốt. Có chắc là không đến nhầm chứ? Không có chuyện đó đâu. Tôi mà nhầm thì hội trưởng sẽ nổi đoá lên mất. Nếu nói vậy, có thể đã có người vào ăn cắp. Ăn cắp ư? Ai ăn cắp cơ? Đó mới là điểm mấu chốt của vấn đề. Nếu ta tiến hành điều tra công khai ngay tại đây, e rằng mọi người sẽ hoang mang. Làm sao bây giờ? Giúp tôi với Kazami. Bình tĩnh lại nào Richard. Ấy da, Richard à? Cô ấy lớn hơn chúng ta mà. Tôi vừa nghĩ ra ý này. Khoan đã. Được rồi, cứ bình tĩnh mà xem đi. Và rồi thế này. Sao? Thấy chứ? Giờ là 11 rồi. Không thể nào. Đúng là 11 củ. Cô làm thế nào vậy? Đó từng là một câu đố rất nổi tiếng. Cô không biết sao? Kazami, đồ ơn cô. Sau này tôi sẽ báo đáp cô. Được rồi Richard à, đừng bận tâm. Cô ấy đây có nhận ra rằng cô ấy đã mắc nợ một người thâm sâu thế nào không nhỉ? Ngày thứ 7 trong vụ tai nạn. Cô làm ơn thôi đi. Có những người muốn ăn bữa ăn như thế này mà lại không được đấy. Nào ăn đi. Bị ốm thì phải ráng mà ăn cho có sức chứ. Tôi không muốn ăn đâu. Sao lại có chuyện đó được? Làm ơn đi. Xin hãy tha cho tôi đi mà. Tha là sao chứ? Nói như thể tôi đang bắt nạt cô vậy. Mắng nhiếc ép buộc người khác làm điều mà họ không muốn. Không phải bắt nạt thì gọi là gì? Nếu cô muốn tỏ vẻ mình là người tốt bụng như vậy, sao không đi chỗ khác mà tỏ vẻ đi? Chuyện ở đây bọn tôi lo xong rồi. Cô về lều trước đi. Kazuki. Đừng có nói giọng bi thương như vậy. Thảo dược đâu? À tôi có hái đủ rồi. Cảm ơn cô. Hôm nay cảm phiền cô ra ngoài hóng chút ánh nắng. Tôi rất cảm kích. Giờ thì Hiroka. Vâng. Nãy giờ tôi không để tâm đến cô. Thành thật xin lỗi. Cô nói vậy là sao? Lý do cô không chịu ăn. Khoan đã. Làm ơn đi. Đừng mà. Biết là cô ngại, nhưng bọn tôi đâu thể để cô như vậy được, phải không? Amane, cảm phiền cô đun ít nước hộ tôi nhé. Tôi biết rồi. Không cần phải vội đâu. Cảm phiền cô nhé. Hiroka đã đi vệ sinh tại chỗ ư? Hiroka hiện giờ không thể đi đứng được.
Lý do cô ấy không muốn ăn là vì cô ấy không muốn cơ thể mình phải thải ra thứ gì cả. Không có gì phải ngại đâu. Nhu cầu tất yếu của cuộc sống mà. Kazuki sao ấy nhỉ? Cô ấy chẳng bao giờ tỏ ra dịu dàng như thế đối với mình cả. Cổ cô chảy máu kìa. Kazuki, Chắc cô bị đỉa cắn rồi. Amane à, tôi luôn xem cô là người mà mình có thể đặt trọn niềm tin vào. Cho dù có đi đâu, rồi tôi cũng sẽ quay lại với cô. Cho nên cô chỉ cần kiên nhẫn đợi tôi về là được. ngày thứ 8 trong vụ tai nạn. Có lẽ thầy Ochi sẽ ra đi vào ngày mai. Ra đi ư? Sao lại vậy? Thầy ấy đã đi khảo sát khu vực và nghĩ rằng mình có thể tìm đường xuống núi. Không có thầy ở đây, chẳng biết mọi chuyện sẽ ra sao nữa. Không có gì phải lo đâu. Nếu phải hy sinh thứ gì để bảo vệ cô, tôi sẵn sàng hy sinh tất cả chỉ để bảo vệ cô. Tôi yêu cô Amane à. Ngày thứ 9 trong vụ tai nạn. Thầy đi nhé. Thầy ơi bảo trọng nhé. Nhất định thầy sẽ đưa người đến cứu. Liệu thầy có được bình an không nhỉ? Nói thật lòng, tốt nhất chúng ta không nên trông đợi quá nhiều. Nhưng thầy ấy đã mang cả phân nửa lương khô đi rồi đó. Nếu thầy ấy không thành công thì chúng ta nguy mất. Mấy cô, có khối chuyện khác cần làm thay vì tán dóc đấy. Hội trưởng, Rồi, xin lỗi được chưa? Này nhé, nhìn Sakashita khiến tôi thấy con người ta trông thật thảm hại khi cứ suốt ngày la lối trong cái tình cảnh ngặt nghèo thế này. Dù thế nào thì những điều hội trưởng Sakashita nói cũng có lý. Kho lương thực của chúng ta đã bị giảm đi phân nửa rồi. Phải tìm thêm thôi. Hiện giờ, không còn cách nào khác là tôi phải làm những điều mình có thể. Tôi có thể tự lừa dối bản thân bằng những câu chữ ấy. Nhưng trong lòng tôi vẫn cảm nhận được rằng sức chịu đựng của mình cũng đã gần đến giới hạn. Dẫu là vậy, tôi vẫn luôn theo bước Kazuki. Ngoài chuyện đó thì tôi cũng chẳng biết phải làm gì nữa. Nghĩ mãi tôi vẫn không sao tìm ra được. Ngày thứ 10 trong vụ tai nạn, trời lại đổ mưa. Tôi không chịu được nữa. Nghe tiếng mưa rơi khiến tôi không sao tĩnh tâm được. Cơn đói càng khiến tình hình tồi tệ hơn. Amane này, cô đọc hết những điều mình viết trong nhật ký ra rồi đấy. Bản thân cô cũng không nhận ra. Bệnh này nặng à? Cẩn thận nhé. Nào, ăn mớ này cho lấy lại sức đi. Tôi ngán ốc sên đến tận cổ rồi. Nói trắng ra, ăn gì cũng được ngoại trừ ốc sên. Ăn xong rồi sang lều trình. Chuẩn bị nước nóng với ít cháo nhé. Có nước nóng ở đây. Cảm ơn cô Amane. Phiền cô dùng nước nóng khử trùng cái khăn đó, rồi lau mình cho Hiroka nhé. Bên này ổn rồi, sang lo cho Hiroka đi. Đợi tôi một tí nhé. Tôi sẽ dùng khăn nóng lau mình cho cô. tôi muốn Hả? Sao vậy? Cô nói gì? Tôi muốn chết. Không sao đâu, chỉ bị ẩm mốc chút thôi mà. Khắp người ngứa ngáy, khiến tôi như phát điên. Tôi không chịu được nữa. Ráng đi, giờ tôi sẽ lau mình cho cô nè. Đã dặn cô đừng chạm vào vết thương mà. Xin lỗi, chỉ là tôi không chịu được. Cảm ơn Xua, giờ thì dễ chịu rồi. Xin lỗi nhé. Tôi chỉ toàn gây phiền phức cho mọi người. Chắc là tôi sắp chết rồi. Cho đến khi đó, tôi xin lỗi. Cô không được nói như vậy. Khi nào cần thì tôi sẽ làm mình cho cô mà. Phấn chấn lên chứ. Ân tình này có dịp tôi sẽ trả. Để làm thế, cô sẽ phải ráng mà sống đấy nhé. Cho dù có chết, tôi cũng sẽ không quên ơn này. Đã bảo rồi mà, đừng có nói như vậy. Đừng lo, cô sẽ không chết đâu. Ngày thứ 11 trong vụ tai nạn. Trời mưa, mẹ đi. Im đi Ibuki. Tách tách, tạch tạch, cha la la. Cái quái gì thế nhỉ? Thỉnh thoảng lại trở nên tưng tưng như thế này, nhưng sau một lúc thì lại trở về làm Ibuki thường ngày. Khẩu phần ăn kiêng vốn dĩ đã khiến cô ấy thiếu vitamin. Tình trạng tâm lý bất thường như hiện giờ là do ảnh hưởng của trạng thái suy dinh dưỡng. Komori bên này cũng không khá hơn là bao. Alione ngã bệnh và cô ta đã phải chia khẩu phần ăn cho nó. Cứ thế thì không chịu được lâu đâu. Mọi người đang yếu dần. Cứ đà này thì chúng ta sẽ chết mất. Đã 2 ngày trôi qua kể từ khi thầy Ochi rời khỏi. Vẫn như mọi khi, chúng tôi không nhận được sự giúp đỡ nào, và thầy cũng chẳng hề quay trở lại. Trước khi đi, thầy đã bảo là sẽ đưa người đến giúp. Chỉ có không đến một nửa trong chúng tôi tin vào điều đó. Dẫu vậy, trong tim mọi người vẫn tồn tại một chút hy vọng. Hy vọng đó càng vơi dần theo thời gian, để rồi cuối cùng bị chiếm chỗ bởi hiện thực tàn nhẫn. Chúng tôi đã phải làm tất cả để sinh tồn. Khi đói, chúng tôi phải ăn cả côn trùng và cây cỏ. Khi khát, chúng tôi phải uống cả nước sông.
Chúng tôi loay hoay tìm nguồn thực phẩm. Những lúc khác, để đối chọi với cơn đói, chúng tôi chỉ còn cách đi ngủ. May mắn rơi vào giấc ngủ, chúng tôi tạm quên đi cơn đói. Ngày thứ 12 trong vụ tai nạn, con Alione của Komori đã chết. Nghĩ cũng hãy an táng nó. Ơ kìa, không ăn nó sao? Ăn con cú nấy à? Đúng, nó có thể cứu được mạng chúng ta ít lâu đấy. Cũng phải, ý kiến của cô ta là hợp lý đấy. Ăn thịt nó thôi. Đó sẽ là sứ mệnh cuối cùng của Alione. Tôi hiểu rồi. Vậy thì chúng ta nên xử lý nó trước khi lũ sâu bọ đến. Mọi người, chúng ta oẳn tù tì chứ. Không đâu, tôi không biết làm thịt chó. Vững tin vào. Cô là con gái nhà bác sĩ mà, phải không? Chuyện đó, nó đang nhìn kìa. Tôi không thể nào xuống tay được. Tớ đâu còn nhìn thấy mắt nó nữa phải không? Cố lên. Chuyện này thật quá tàn nhẫn. Tôi không làm được. Và rồi, Kazuki làm thịt Alione và chúng tôi đã ăn nó. Sau bao lâu không được nếm mùi vị thịt tươi, cảm giác ấy khiến tôi không sao giữ mình tỉnh táo được nữa. Tuy rằng phần thịt ấy không nhiều cho lắm, nhưng mọi người đã dùng nước mắt để nuốt trôi tới miếng cuối cùng. Cả Komori cũng vậy. Dù rằng khóc lên khóc xuống không biết bao nhiêu lần, nhưng cô ấy cũng ăn. Với phần thịt ít ỏi này, mạng sống chúng tôi được kéo dài thêm chút ít. Mùi vị miếng thịt này chắc chắn chúng tôi sẽ không bao giờ quên được. Ngày thứ 13 trong vụ tai nạn, Ai đó sang đây đi. Komori đã ngã quỵ sau khi ăn một bụi cỏ. Đã bao nhiêu ngày trôi qua rồi nhỉ? Tròn 13 ngày. Cứ nằm yên mà ngủ đi. Ibuki tiếp tục phải khổ. Sakurai thì có dấu, còn Hiroka thì đã quá giới hạn chịu đựng. Nếu nhắm mắt lại và thì sẽ dễ dàng. Vẫn còn quá sớm để bỏ. Chúng ta vẫn chưa xuống. Hiện giờ chúng ta vẫn còn sống. Ngày thứ 14 trong vụ, cơn đói khát đã lên đến. Miếng thịt nhỏ nhoi hốc. Làm thế nào để sống sót? Yuji, đó là tên em trai tôi. Kazami Yuji ư? Phải, đó là tên em trai. Nếu sống sót mà quen, tôi sẽ dẫn nó đến gặp. Chắc chắn là cô sẽ. Tôi mong lắm đấy. Hứa chắc chắn nhá. Ừ, tôi xin hứa. Mừng quá, mình đã quay về được rồi. Thầy, À là vậy. Thầy đã thất bại. Hiroka. Đêm hôm đó, Hiroka đã chút hơi. Thầy sẽ đào mộ chôn thiêu. Tâm trí chúng tôi rối. Nếu có ai đó bày ra, chúng tôi đều sẽ tỏ thành. Biết làm sao khác được. Bầu không khí khi đó là như tôi đúng là một con đàn bà. Ngày thứ 15 trong vụ, có người sống thì phải có. Đó là định luật tuyệt. Hôm nay Sakurai và Sakurai qua đời, còn Komori thì tự. Dần dần trong tôi không những gì tôi nghĩ trong bớt một người, bớt một miệng ăn. Kaneda ăn cả những con. Rõ ràng là chị ấy cũng để thoát khỏi nỗi ám. Chúng tôi đã bắt đầu nghĩ nếu có ai đó chết hay chúng ta có thể sẽ thoát. nè, cô chết lại dùm đi. Cả cô nữa đấy. Đừng e dè gì nữa, cứ chết luôn đi. Không được chết. Thầy đã bắt được. Ăn đi cho khỏe lên. Kazuki, chị Nai nè. Thầy với hội trưởng đã. Tôi xin cứu. Ăn thịt không sơ chế. 9 rồi mà. Không sao đâu. Tôi chưa muốn chết, cũng chẳng muốn sau này. Tôi không thể phản bội nên đành cầm lòng mà. Và rồi, đêm hôm đó, Amane, dậy đi. Kazuki, sao? Có chuyện gì vậy? Xem kìa, Thầy với hội trưởng, họ đi đâu vậy nhỉ? cơ hội đến rồi. Hãy trốn khỏi đây thôi. Trốn khỏi đây ư? Chúng ta sẽ xuống núi. Sẽ không có ai đến giúp. Chúng ta đành phải tự. Nhưng tại sao là Không có thời gian để chuẩn bị hành lý nhanh. Nhớ đừng để ai phát hiện. còn những người khác thì Nghe này Amane, chúng ta không thể đưa. Rõ chưa? quỷ dữ ư? Kazuki, rốt cuộc là đi đâu vậy? Cứ im lặng mà theo tôi. Để tôi cho cô xem. Cho dù thế nào xin hãy nhìn cho kỹ. Giữa hai người họ có. Hãy quan sát xung quanh. Ai đấy? Chạy thôi. Đừng để chúng thoát. Không lý nào lại vậy. Giờ thì địa ngục đã bắt. Họ sẽ tàn sát lẫn. Hắn đến rồi. Hay, mau đi thôi. Không thể thế này được. Đây chỉ là mơ thôi. Tốt nhất đừng xem họ. Dừng lại. Giờ này mà còn chạy.
Chị Sakuma, thề với hội trưởng. Amane, người này vô phương cứu. Ra là vậy. Hai người thấy hết rồi. Tôi bảo rồi Amane, không thể đưa quỷ dữ. Những người này không thể. Không thể nào. Những chuyện này là không thể nào. Đáng tiếc thật. Dù Amane à, tôi cũng khá là thích cô. Nghe này Amane, ở đây ngoài chúng ta mà chỉ là động vật. Sư tử ăn thịt hươu, hươu cũng chẳng giận. Mạnh được yếu thua. Đó là quy luật tự nhiên. Tôi đã hứa với cô rồi, tôi nhất định sẽ cứu cô. Chẳng có gì phải lo. Hiểu chứ? Này đi đâu đấy? Đừng có trốn nữa. Ra đây đi nào. Chị Kaneda, Quỷ dữ đã nuốt chửng hay chỉ mới cám dỗ cô? Mà đằng nào thì cũng thoát khỏi đây thôi. Thấy rồi, bên kia kìa. Đứng dậy đi, van cô đấy. thôi đủ rồi. Kazuki à, một mình cô chạy trốn, tôi không chịu được nữa rồi. Tôi sợ quá, không thể chạy được nữa. Nếu họ muốn giết tôi, cứ để tôi tại đây. Cứ để tôi lãnh phần. Hãy để tôi đánh lạc. Nhưng mà Nghe này Amane, nghe cho kỹ nhé. Bên trong này là phần. Kazuki, Và còn đây nữa, tôi đã ghi chú lại. Hãy đọc nó cho kỹ và nhớ đừng bỏ cuộc. không Kazuki, cô đang nói dối phải không? Tại sao vậy? Cô định bỏ tôi sao? Không sao đâu, tôi không có chết đâu mà. Một ngày nào đó chúng nhé. Kazuki hãy chạy đi, tôi đã kiệt sức rồi. Tôi không thoát ở đâu. Cứ làm theo lời tôi bảo, và rồi cô sẽ chạy. Nào đứng lên đi. Kazuki, Được rồi, cứ đi đi. Tuyệt đối đừng quay đầu. Nhanh đi, Kazuki, chạy mau đi. để cứu lấy bản thân, tôi đã bỏ Kazuki. Kazuki sẽ bị, chắc chắn cô ấy sẽ chết khi vẫn còn tri giác. Cô ấy trở thành vật hy. Kazuki, lần cuối cùng tôi nhìn, cô ấy chẳng hề la hét, ánh mắt ấy cũng chẳng thể. Cô ấy mỉm cười như thế. Đây là số phận, đây là quy luật nghiệt ngã. Cô ấy đã dùng nụ cười. Hãy tha thứ cho tôi, hãy tha thứ cho tôi. Đã bao nhiêu ngày trôi qua, bên trong chiếc túi của là một mớ kẹo ngọt. Tôi đã không đụng đến chúng. Nếu Kazuki may mắn, tôi sẽ trả tất cả lại. Nếu tôi đầu hàng chính, sự sống của tôi cũng, tôi không thể để lãng phí. Khi mà Kazuki đã lưu lạc trong rừng, đầu tôi chỉ nghĩ Kazuki. Đợi đã Kazuki, đây là ảo ảnh. Nhất định là mọi người. Đợi đã, tôi đi không được nhanh cho, đừng bỏ tôi lại. Này mọi người. Tưởng chừng như mọi chuyện, Amane gục ngã vì bỗng cô nghe tiếng như Lẽ nào đây là thật? Đã hy sinh quá nhiều thứ, để rồi cuối cùng tôi là, khi tôi sống sót trở về, báo chí đã gọi đó là sự sống sót kỳ diệu. Nhưng rồi người ta bắt đầu, sao chỉ có mình cô sống? Cô này, không ngờ là cô vẫn thật đáng kinh tởm. Đời nào tôi lại làm vậy? Dù rất muốn sống, nhưng tôi cũng không thể. Amane dù đã sống sót, nhưng cô vẫn không khỏi lẫn ám ảnh về những chuyện. Hàng đêm, cô thường gặp ác mộng về những người bạn, người tiền bối đã ra đi. Amane, cứu tôi với, tôi không muốn chết đâu. Khổ quá. Sao chỉ có mình cô hả? Sao không cứu bọn tôi? Đó là bản án dành. Tôi đã sống sót. Lẽ dĩ nhiên là tôi sẽ chẳng ai chấp nhận. Nếu như tôi không chịu, tôi cần ai đó cho mình, một ai đó trừng phạt. Và lúc đó, người xứng đáng trừng phạt, Tôi là Kazami Yu, rất hân hạnh được gặp cô. người đó chính là Yu. Xin lỗi vì đã giữ Yuji. Tôi chỉ là một kẻ hèn nhát, người đã hy sinh chị. Tôi xin lỗi cậu. Vậy à? Cho nên khi chúng ta, tôi đã nghĩ rằng chính vì tôi đã cướp, tôi phải lấy thân mình để, chỉ cần là Yuji, bất cứ điều gì tôi cũng. Nói tóm lại, nguyên nhân cô tiếp cận chứ không hẳn là cảm tình. Nói thật lòng là vậy. Chẳng phải là tôi ghét, cũng chẳng có gì đến mức. Dù vậy, khi mà tôi ở cùng, khi mà tôi sống vì tôi cảm thấy lòng mình, có thể Yuji không, nhưng quả thật tôi đã, nhưng như thế lại đã phải lòng Yuji, thì việc ngủ với Yuji, bởi khi đó tôi lại, cho nên cuối cùng tôi sẽ làm. Tôi đã định sẽ kể hết, để rồi nói lời từ, biết là có xin lỗi thì cũng không thể mang khăn. Nhưng cho tôi xin lỗi nhé. Cậu không định giết tôi, không còn bản án nào. Chỉ có như vậy, tôi lỗi của tôi mới được. Cho nên tôi chỉ còn cách để. Tôi hiểu rồi. Ui da, Dùng một đôi bàn tay này, buồn cười thật đấy. xin lỗi.
Lại nữa đó. Đừng có xin lỗi nữa. Tôi đây ghét cay ghét. Hơn nữa, tôi chỉ có duy nhất một. Đừng có cố thế chỗ cho. Tin. Đã bảo đừng có nói từ đó. Đợi đã. Để tôi nghĩ chút xem sao. Amane, Vâng. cuối cùng thì cô cũng yêu. Được rồi Amane, đứng lên đi. Đầu tiên, xin nói rõ là tôi ai sống trên đời cũng đều. Tuy nhiên, chỉ dùng 2 từ hối tiếc đối với vết thương lòng mà cô sẽ phải chịu thì bảo cô đừng bận tâm. Chính là lời khuyên vô ban nãy cô vừa bảo tôi. Đúng vậy. Vậy thì tôi chấp thuận. Trong suốt quãng đời còn lại, cô phải sống vì tôi. Đó là bản án dành cho cô. Hãy phục tùng tôi. Tôi là vua. Tôi là chủ cô. Rõ chưa? Hãy sống cạnh tôi mãi. Tôi được sống cạnh yêu. Nếu cô mà tự tiện, nhớ tuân thủ cho đúng. Yuji. Này, cô khóc trông xấu lắm. Đồ xấu xa. Chí ít hãy cho tôi khóc. Rồi. Thôi phiền quá. Cho cô khóc 5 phút đấy. Chẳng được cái dịu dàng. Làm gì có bản án nào. Cách duy nhất để cứu là chấp nhận cô ấy. Tôi bất chấp quá khứ để hy vọng là một ngày nào đó rằng người duy nhất không lại chính là bản thân cô. Cho đến lúc đó, tôi sẽ ở cạnh cô ta, xem như là bản án dành cho cô. Mặc kệ phần còn lại, riêng tôi vẫn sẽ tha thứ. Như vậy, một ngày nào đó Amane, cô thật sự cho rằng Cậu nói vậy là có thi thể của Kazuki, nhưng chưa ai tìm thấy. Tôi thì chỉ có thông. Nhưng nếu có 10, ta hoàn toàn có thể tạo. Không phải sao? Vậy Kazuki vẫn còn. Tôi không biết. Nhưng tôi thấy việc. Đây là bản ghi chú đường. Nếu thất bại thì cũng còn cái lỗ mà cô ấy giấu. Vậy là từ đầu Kazuki. Nếu Kazuki vẫn còn, chắc là sẽ có gợi ý gì. Yuji, muốn đi xem không? Đến chỗ đó sao? Nhưng mà... Rồi một ngày nào đó. Với cả Yuji đi cùng tôi. Mọi chuyện nhất định sẽ. Thế à? Để tôi đi mua. Đợi ở đây chút nhá. Được rồi. Kazami Yuji nhỉ? Vâng. Ông là... Xin thứ lỗi. Tôi là Sakashita, một người hâm mộ cô Amane hả? Cô ấy cũng khá là nổi. Nghe đồn gần đây cô ấy. Xin phép cho hỏi, hiện giờ ông đang làm gì? Hồi trước tôi từng làm. Đã có lúc tôi cảm thấy. Và rồi. Thì tôi nhận ra rằng mình ấy già. Tự dưng nói một chàng thế. Tôi đi trước nhá. Đã để cậu phải đợi. Mà có chuyện gì vậy? Có một ông chú trông vừa đến và nhận là người. Là ai vậy? Tôi không biết nữa. Nhưng trông ông ta. Vậy là sau những biến Amane cuối cùng, dù Kazuki khi ấy, nhưng sự hy sinh cao vì một lời hứa, lời cam kết rằng sẽ, nhưng sẽ chưa thực sự. Câu chuyện của Amane và sự sống sót thần, trong đó bao gồm cả một người tự Amane cùng Yuji, nơi mà Kazuki cùng để tìm lại chút manh mối. Amane, cô không sao chứ? Tôi không sao. Bây giờ đường xá đi lại. Tôi nghĩ chắc là ở bên. Amane đào hố nơi trong đó là một chiếc hộp cất giữ bức thư tay, và Kazuki cũng gửi người bạn thân của Su Amane. Lúc cô đang đọc là tôi tin rằng thời gian và cô đã bắt đầu biết rằng cô sẽ... Nên trước hết tôi sẽ mọi người chết vì bệnh. Nguyên nhân bắt nguồn từ chính vì ăn món súp. Mọi người đều nhiễm bệnh và tất cả đã chết. Lẽ đương nhiên cô sống sót vì chưa. Nói đúng ra chính Hiroka là. Nhưng tôi biết với tính của cô thì người đã cứu mình Kazami và cô sẽ cảm kích. Nên với tư cách là người đã, tôi có một yêu cầu. Nếu em trai tôi đau, tôi mong cô hãy giúp. Em trai tôi Yuji rất nhút nhát và tuy hơi thiếu năng lực nhưng nó cũng được cái. Nhưng trên hết nó là thằng em trai và là điều tiếc nuối. Nếu có thể, mong cô hãy chăm sóc thế nhé. Nếu như còn sống, hẹn gặp lại cô và một người bạn thân nhất trong Kazami Kazu. Vậy là thế nào? Rốt cuộc Kazuki, cô ấy còn sống hay? Rốt cuộc là thế nào? tôi không biết, nhưng bức thư này chắc chắn là Phải rồi à? Đúng là tôi không thể nào sống. Nơi này chẳng có gì. Cũng phải. Chúng ta mất khoảng. Có đường để đi thì mới vậy. Mọi người ơi, nói thật thì tôi vẫn cảm thấy sợ mọi. Nhưng nếu cứ tiếp tục, tôi sẽ không thể nào vượt. Tôi sẽ không bỏ chạy. Tôi không mong mọi người
bản thân cái ý nghĩa. Cho nên tôi sẽ không xin mọi người. Thay vào đó, từ giờ tôi sẽ luôn luôn biết xin cảm ơn mọi người. Yuji nhìn vào danh sách, bỗng cậu thấy có một cái Sakashita. Đó là họ của một cô gái cũng đã mất trong chuyến đi đó, và người mà Yuji mới gặp cách đây không lâu chính là cha của cô ấy. Sau khi đã thắp nhang xong, Yuji cùng Amane ra về. Là Makina gọi. Alo, Đang làm gì đó? Su Amane, Chuyện gì vậy? Sachi ư? mọi người đang đợi cô ở nhà đó. Có nghe tôi nói không hả Amane? cho hỏi là ai vậy? Tôi là bố của Sakashita Chiaki, Sakashita Kiji. Sakashita ư? Hội trưởng Sakashita ư? Đúng rồi đó. Tôi đến đây để trừng phạt cô, với tư cách là một tang quyến bất hạnh. Như vậy, Sakashita Keiji chính là bố của Chiaki, cô gái hội trưởng trong chuyến đi của Amane. Vì nỗi đau mất con và lòng thù hận, Keiji đã tới học viện Miyama với mục đích báo thù. 1 giờ trước, Rốt cuộc người cá hồi là gì vậy? Nói bao lần mới hiểu ra hả? Người cá hồi là một hiệp sĩ công lý, người bảo vệ hòa bình của nhân loại. Nói bao nhiêu lần đi chăng nữa tôi cũng chẳng hiểu được. Ông ta là người hay là cá? Tôi ra ngoài một chút. Sakaki, nếu cậu ra ngoài thì... Tôi biết, dù gì tôi cũng là người đáng ra phải chết rồi. Xin lỗi đã làm phiền. Vâng, Có Su Amane ở đây không ạ? cô ấy vừa đi ra ngoài thôi ạ. Amane đang đi chơi với papa đó, mà tôi đòi đi theo thì họ lại không cho. Đích thị là vậy rồi. Hai người họ định làm chuyện mờ ám. Hả? Ồ thì ra là đi hẹn hò à? Xin lỗi nhưng bác là ai vậy ạ? Tôi tên là Sakashita. Giờ thì phiền mọi người thay đồng phục có được không? Sao ông lại tấn công bọn họ chứ? Tôi mới là người ông muốn nhắm vào cơ mà. Nói sao cũng được, cứ về nhà trước đã. Trong khi bạn cô còn được an toàn. Cô bé tóc vàng bên kia ơi, mau đưa điện thoại đây. Còn lâu. Tại sao tôi phải đưa điện thoại cho ông? Thế nhá, tôi sẽ đợi cô. Yuji, làm sao bây giờ? cứ để đấy cho tôi. Mục tiêu có vũ trang, yêu cầu hỗ trợ. Có cần bọn tôi phải nhúng tay không vậy? Sao không gọi cảnh sát ấy? Nếu để cảnh sát can thiệp thì sẽ làm lộ chuyện Yumiko còn sống. Để Sakaki Michiaki biết được thì không phải sẽ phiền phức lắm sao? Đừng lo, chúng tôi sẽ xử lý vụ này theo cách mà cô gánh được. Yuji, rốt cuộc cậu là thứ gì vậy? Một ngôi trường tuyệt vời làm sao? Nếu còn sống, Chiaki có thể sẽ được học trong một lớp học như thế này và kết thật nhiều bạn. Con bé đáng lẽ phải được tận hưởng cuộc sống như vậy. Chuyện đó chúng tôi đã biết, nhưng ông nghĩ làm như thế này sẽ giải quyết được gì chứ? Ý mày nói là tao đang làm chuyện vô ích sao? Đúng, Mày có hiểu cảm giác của tao? Một người cha đột nhiên bị cướp mất cô con gái không hả? Mày có biết nó đau đớn và bi thảm thế nào không hả? tôi biết, nhưng chẳng phải đó lại là chuyện khác sao? Thấy rồi nha, thấy bọn mày núp rồi nha. Ông ta điên rồi. Tao sẽ tiễn hết đứa nào dám cản đường. Tên cầm súng đang ở trong một phòng học ở tầng thứ 3 và được trang bị một khẩu súng săn. Rèm bị kéo xuống nên chúng ta không thể nắm được tình hình bên trong. Sao chuyện này lại xảy ra cơ chứ? Amane chợt nghĩ về những lời Yuji từng nói trước đó, rằng cậu là một người dọn rác, thi thoảng được điều đến vài nơi để dọn dẹp. Có thể nói đó là công việc dơ bẩn. Nhưng giờ đây, cô có thể chắc chắn một điều, cậu ấy vốn không chỉ là một học sinh bình thường. Amane, đừng nghĩ ngợi nhiều quá. Đi thôi. Tên cầm súng và các con tin đang ở đây. Thông thường thì chúng ta sẽ bắn tỉa qua các cửa sổ, nhưng Ấy ra, đừng bắn ông ta trước mặt học sinh chứ. Không thể thương lượng sao? ngôi trường được bao quanh bởi tường cao, lại không có tòa nhà cao tầng nào ở gần đây cả. Đằng sau lại là biển, việc bắn tỉa sẽ rất là khó khăn. Chúng ta nên dùng cách khác. Nếu không thể bắn tỉa thì đành phải dụ hắn ra chỗ bắn được đi. Vẫn còn một điểm khả thi. Chỗ này đây, tôi đã để ý nó từ ngày đầu chuyển đến. Có một cửa sổ thông gió ở đây. Cậu định nhắm từ đâu vậy? Có một ngọn hải đăng ở trên cao. Tôi sẽ nhắm từ đó. Chỗ đó cũng phải đến 900 mét đấy. Xa thế thì ngay cả cậu cũng không thể. Nhìn ánh mắt kiên định của Yuji, JB biết cũng không còn cách nào khác, vì họ vẫn còn có một cơ hội mong manh. Xác nhận yêu cầu. Từ ngọn hải đăng sẽ có một ống nhỏ. Quá lắm thì cậu chỉ có 10cm vùng ngắm. Vùng ngắm 15cm. Ý cậu là sự việc 4 năm trước, khi mà tên khủng bố tự phong tỏa mình trong một nhà hàng bị bắn tỉa từ vùng ngắm 15cm. Đó là một trong những chiến tích huyền thoại của Asako.
Vùng ngắm 15cm, một chiến tích của Asako sư phụ Yuji. Và nếu cậu có thể hoàn thành được nhiệm vụ này, Yuji đồng thời cũng sẽ phá được kỷ lục vang dội của sư phụ mình. Nếu ta dụ được tên cầm súng đến đó, sẽ không ai thấy hắn bị bắn tỉa. Vậy có được không? Cô biết khả năng của tôi mà, Chizuru. Cứ làm tất cả những gì cậu có thể để đảm bảo an toàn cho các học sinh. Đợi đã. Kể cả khi chúng ta dụ được hắn đến, hắn chỉ vào tầm ngắm của cậu khi đi tiểu ở bệ thứ hai thôi. Thế thì ta phải làm cho hắn phải dùng bệ tiểu đó. Bằng cách nào? Có một lính thủy đánh bộ trong số con tin. Chúng ta sẽ dùng đến cô ấy. Không ngờ rằng Makina, cô bé nhỏ tuổi nhất, sẽ chính là người góp công lớn trong chiến dịch giải cứu này, vì cô đã được Yuji đào tạo rất nhiều thứ. Mã Mốt ư? Tầng 3, nhà vệ sinh nam, phá hủy bệ tiểu bên phải. Chả hiểu họ muốn nói cái gì, nhưng trên tinh thần của một lính thủy đánh bộ thì phải hành động ngay khi nhận được chỉ thị. Hèm, tại sợ quá nên đang bị Tào Tháo rượt rồi. Đau bụng quá, chịu hết nổi rồi, sắp ra quần rồi. Dáng chịu đi. Nói gì kệ ông, nhưng tôi sắp phọt ra ngoài rồi. Nếu ông không muốn thứ đó văng hết lên người thì dẫn tôi vào nhà vệ sinh mau lên. Ấy, thế thì mình cũng... Cả Chiru nữa sao? Ấy ra, Chiru không cần phải đi đâu. Tại sao chứ? Tôi cũng sắp nhịn hết nổi rồi đây này. Kazami, tên cầm súng đã ra hành lang cùng với Makina và Michiru rồi. Hiện tại cả 4 người bọn tôi vẫn bình an. Cảm ơn vì đã báo cáo. Coi nào, giải quyết mau đi. Đợi đã, đây là nhà vệ sinh nam mà. Dùng bệ ngồi thì như nhau cả thôi. Không được, cho bọn tôi đến nhà vệ sinh nữ. Giải quyết ở đây đi Chiru. Chỗ này quá là tuyệt vời rồi. Cô đang nghĩ cái quái gì vậy? Giờ thì phải làm sao để phá hỏng cái đó bây giờ nhỉ? Nhanh đi. Ui. Tuyệt lắm Chiru. Lính thủy đánh bộ đã hoàn thành nhiệm vụ. Rõ. Vâng. Cô đến trễ quá đấy. Đang giở trò gì thế hả? Còn không đến đây nhanh thì bạn cô sẽ lên đường hết đấy. Tôi đến đây. Tôi đến ngay đây mà. Tôi không thể để mọi người gặp rắc rối nữa. Amane, đem theo nước, dụ Sakashita uống nó. Chỉ có cô mới dụ được Sakashita. Hãy cố gắng câu giờ cho đến khi hắn phải đi vệ sinh. Còn lại thì cứ để tôi. Hãy tin tôi. Amane, Chào mừng Sua. Tôi đem nước cho mọi người. Có phần cho ông nữa. Cảm ơn, hãy thả mọi người ra. Đừng vội vã vậy chứ. Đầu tiên là thay đồng phục trước, đã rồi chúng ta nói chuyện. Ông muốn nói gì chứ? Chiaki của tao đã bị phanh thây và chôn xuống mặt đất lạnh lẽo kia, trong khi mày được bạn bè vây quanh và tận hưởng cuộc sống học đường. Mày còn có cả bạn trai nữa. Như vậy thật không công bằng. Thế ông muốn tôi làm gì chứ? Mày là đồ xấu xa, sống sót nhờ hy sinh bạn bè. Nếu mày mảy may hối hận một chút thì cho tao thấy đi. Chịu để tao bắn mày tại đây, tao sẽ thả 4 đứa còn lại. Còn nếu mày để tao bắn 4 đứa còn lại, tao sẽ để mày đi. Sao hả? Liệu mày có hy sinh bạn của mày để sống sót lần nữa không? Ông sẽ thỏa mãn nếu được bắn tôi phải không? Vậy mau bắn tôi và thả mọi người ra đi. Mày cũng có gan đó. Amane, Sua. Đồ khốn. Ông đang làm gì với Amane thế hả? Tất nhiên tao sẽ không để nó chết dễ dàng như thế. cái tên khốn nạn. Đứng dậy mau. Coi nào. Đủ rồi, dừng lại đi. Ông chỉ biết dồn căm hờn lên người cô ấy thôi. Đó đâu phải lỗi của cô ấy đâu. Tình thế lúc đó đâu ai làm gì được. Với cả, ông chẳng có quyền gì để mà phán xét Amane cả. Chà, mày có những người bạn thật là tốt đó Amane. Vậy tốt nhất là tiễn bọn mày đi chung với nhau cho vui chứ nhỉ? Mọi người mau chạy đi. Bibi, tình hình. Không biết. Còn bên cậu thì sao? Điện thoại của Sachi vừa hết pin. Chúng ta có nên xông vào không? Không, chúng ta sẽ đợi. Đi với tao. Kazami, Amane đã bị đưa đi rồi. Kazami, Tao sẽ xử mày ngay thôi. Đợi ở đây. Bibi, mục tiêu đã vào tầm ngắm rồi. Chắc là mình uống hơi nhiều nước thì phải. Chuẩn bị khai hỏa. Cái gì? Cái gì đây? Tại sao? Tại sao? Đợi đã. Con khốn. Mục tiêu đã bị hạ. Hãy bao vây hắn và giải cứu con tin mau. đột nhập. Amane, Chiaki. Vùng ngắm 10cm. Liệu tôi đã gần đạt đến trình độ của cô chưa, Asako? Mọi người, tôi xin lỗi. đừng bận tâm mà. Đúng đó. Đâu phải lỗi của Amane đâu. Chúng ta ai cũng đều có vấn đề của riêng mình, giống nhau cả thôi mà.
thế? Ai là người cứu bọn mình vậy? Tình hình Bọn họ đều được an toàn. Chua tuy bị xây xát một chút, nhưng không có gì nghiêm trọng cả. Làm tốt lắm, Kazami. Chizuru, à không, hiệu trưởng, không biết có thường quá không, nhưng có thể nói thế này, đây là ngôi trường thân yêu của tôi. Yuji, Papa, ôm này. Này đừng có chạy trước bọn tôi chứ. Mừng cậu đã về. Vậy tôi lại lên net nhé. Cả đêm cô ả chỉ lướt web đen sưu tầm ảnh nóng thôi ấy à? Tôi lên web chỉ để làm việc riêng thôi. Ồ, thú nhận rồi kìa. Đừng có bơ tôi chứ. Vậy là mùa 1 của Grisaya no Kajitsu đã khép lại với hành trình chữa lành, đối diện với quá khứ và chấp nhận bản thân của Amane. Mỗi người trong học viện Mihama đều có những nỗi lòng, những quá khứ và những sự day dứt của riêng mình. Nhưng sau cùng, với sự hiện hữu của Yuji, một cậu học sinh bình thường nhưng không tầm thường, đã giúp cho những cô gái ấy được là chính mình. Cuộc sống là chuỗi những sự lựa chọn, là những thay đổi muôn hình vạn trạng. Dẫu có thay đổi tới đâu, chỉ cần chúng ta còn được là chính mình, thì tương lai ắt còn chờ chúng ta ở phía trước. Đừng vì quá khứ đau thương để rồi lãng phí cả một chặng đường dài sau đó. Bạn nghĩ sao về bộ anime này? Bạn có từng vấp ngã, thất bại hay còn mang nặng những thương tổn từ quá khứ và vẫn chưa thực sự bước qua được những giai đoạn khó khăn? Hãy cố gắng giữ cho mình một trái tim ấm nóng và từ từ nhìn nhận để tiếp tục hành trình của riêng mình nhé. Chúc bạn sẽ có được những điều mà mình mong muốn. Nếu thấy video này chạm tới góc nào đó trong tim mình, đừng quên like, đăng ký kênh để ủng hộ mình và bấm chuông thông báo để cùng mình chiêm nghiệm mùa 2 của Grisaya no Kajitsu nha. Cảm ơn bạn đã theo dõi tới phút cuối. Xin chào và hẹn gặp lại.